The 10 Senate seats most likely to flip in 2022. The month of May brings the first Senate primaries of the year. Ohio votes on Tuesday, followed by a near-weekly stream of contests that will shape the midterm battle for control of the chamber. By the end of the month, the general election matchups in almost half of this year's most competitive races will be set. Republicans only need a net gain of one seat this fall to win the Senate, and so far, much of the intrigue about the May primaries has been on the GOP side. Former President Donald Trump has endorsed in all 4 Senate contests on the ballot in May: Ohio, North Carolina, May 17, Pennsylvania, May 17, and Georgia, May 24. Even before results come in, those primaries have cemented his hold on the party because of the way nearly every GOP candidate has tried to appeal to him. In some cases, twisting themselves into almost unrecognizable versions of their former selves. Trump's support has played differently in each state. In Ohio, it may be helping blunt the biggest attack on "hillbilly elegy" author J.D. Vance, the candidate's past criticism of Trump. The former president's backing of Mehmet Oz in Pennsylvania may be having less of an immediate impact, especially considering voters may have already associated the two celebrity Republicans together. Trump weighed in on the North Carolina primary nearly a year ago, but his backing of U.S. Representative Ted Budd didn't clear the GOP field. In Georgia, however, his commitment to Herschel Walker likely kept other top-name Republicans out of the race, leaving the former NFL star with what's expected to be a relatively easy path to the Republican nomination at the end of the month. Democrats argue that this month's messy and expensive GOP primaries will leave Republican nominees bruised heading into the general election. Democrats also have a crowded primary in Pennsylvania, but it hasn't attracted anywhere near the level of spending or vitriol as the GOP contest. After watching Republican candidates run to the right to try to win their party nods, Democrats are hoping to make general election matchups a contrast in candidates. But that gets harder to do if the national environment continues to work against the party. President Joe Biden's approval rating was at 41%, with 54% disapproving, in the latest CNN average of recent national polls. Democrats know Republicans will tie them to him, which is one reason why a number of them have broken with the White House on lifting Title 42, a Trump-era public health authority that allows border authorities to turn migrants back to Mexico or their home countries. Senate contests are increasingly becoming nationalized affairs, so while candidate quality does matter, see number 10 on this list. Democrats face a tough challenge in holding their razor-thin Senate majority, regardless of which Republicans emerge from these May primaries. CNN's ranking of the Senate seats most likely to flip sees a few changes this month, all in Republicans' favor. But the states holding May primaries remain in the same positions this month. The ranking is based on CNN's reporting and fundraising and advertising data, as well as historical data about how states and candidates have performed. 1. Pennsylvania incumbent. Republican Pat Toomey, retiring, Pennsylvania, a state Biden won in 2020, remains the seat most likely to flip. But this month's primaries will tell us a lot more about how competitive the contest to succeed retiring GOP Senator Pat Toomey could be in November. Trump weighed in on the GOP field in early April, endorsing celebrity heart surgeon Mehmet Oz over former hedge fund executive David McCormick. While Oz is trying to capitalize on the former president's support, McCormick and his allies are arguing that McCormick is the real conservative. "I like Trump, but not his Senate pick," voters say in one recent McCormick ad. The big question for the May 17 primary is whether Trump's endorsement will be enough for 10 ghế Thượng viện có khả năng lật vào năm 2022 tháng 5 mang lại các cuộc bầu cử sơ bộ Thượng viện đầu tiên của năm. Ohio bỏ phiếu vào thứ Ba, tiếp theo là một dòng gần hàng tuần của các cuộc thi sẽ định hình cuộc chiến giữa hạn để kiểm soát phòng. Vào cuối tháng, các cuộc tổng tuyển cử trong gần một nửa cuộc đua cạnh tranh nhất năm nay sẽ được thiết lập. Đảng Cộng hòa chỉ cần một ghế dòng vào mùa thu này để giành được Thượng viện, và cho đến nay, phần lớn âm mưu về cuộc bầu cử sơ bộ tháng 5 đã ở phía GOP. Cựu Tổng thống Donald Trump đã tán thành trong cả 4 cuộc thi Thượng viện trên lá phiếu vào tháng 5, Ohio, Bắc Carolina, 17 tháng 5, Pennsylvania, 17 tháng 5, và Georgia, 24 tháng 5.
Ngay cả trước khi kết quả xuất hiện, những cuộc bầu cử sơ bộ đã củng cố sự giữ vững của ông đối với đảng vì cách mà hầu hết các ứng cử viên GOP đã cố gắng kháng cáo ông, trong một số trường hợp tự xoay mình thành những phiên bản gần như không thể nhận ra của bản thân cũ của họ. Sự ủng hộ của Trump đã chơi khác nhau ở mỗi tiểu bang. Ở Ohio, nó có thể giúp cùn cuộc tấn công lớn nhất vào tác giả, Hillbilly Elegy, G. Deven những lời chỉ trích trong quá khứ của ứng cử viên về Trump. Sự ủng hộ của cựu Tổng thống Mehmet Oz ở Pennsylvania có thể có ít tác động ngay lập tức hơn, đặc biệt là khi cử tri có thể đã liên kết hai người nổi tiếng Cộng hòa với nhau. Trump đã cân nhắc về khối tiểu học Bắc Carolina gần một năm trước, nhưng sự ủng hộ của PL Hoa Kỳ Ted Budd đã không làm rõ lĩnh vực GOP. Tuy nhiên, ở Georgia, cam kết của ông với Herschel Walker có khả năng giữ cho những người Cộng hòa nổi tiếng khác ra khỏi cuộc đua, để lại ngôi sao NFL cũ với những gì được dự kiến sẽ là một con đường tương đối dễ dàng để đề cử Đảng Cộng hòa vào cuối tháng. Đảng Dân Chủ cho rằng cuộc bầu cử sơ bộ của GOP lộn xộn và tốn kém trong tháng này sẽ khiến những người được đề cử của Đảng Cộng hòa bị thâm tím hướng vào cuộc tổng tuyển cử. Đảng Dân Chủ cũng có một tiểu học đông đúc ở Pennsylvania, nhưng nó chưa thu hút bất cứ nơi nào gần mức chi tiêu hoặc vitriol như cuộc thi GOP. Sau khi xem các ứng cử viên Đảng Cộng hòa chạy sang bên phải để cố gắng giành chiến thắng trong đảng của họ gật đầu, Đảng Dân Chủ đang hy vọng sẽ làm cho các trận tổng tuyển cử tương phản trong các ứng cử viên. Nhưng điều đó trở nên khó khăn hơn nếu môi trường quốc gia tiếp tục làm việc chống lại đảng. Xếp hạng phê chuẩn của Tổng thống Joe Biden là 41%, với 54% không tán thành, trong trung bình CNN mới nhất của các cuộc thăm dò quốc gia gần đây. Đảng Dân Chủ biết Đảng Cộng hòa sẽ trói họ với ông, đó là một lý do tại sao một số người trong số họ đã phá vỡ với Nhà Trắng về việc nâng Title 42, một cơ quan y tế công cộng thời Trump cho phép chính quyền biên giới chuyển người di cư trở lại Mexico hoặc nước nhà của họ. Các cuộc thi thượng viện ngày càng trở thành các vấn đề quốc hữu hóa, vì vậy trong khi chất lượng ứng cử viên không quan trọng, xem số 10 trong danh sách này, Đảng Dân Chủ phải đối mặt với một thách thức khó khăn trong việc giữ đa số thượng viện mỏng manh của họ, bất kể Đảng Cộng hòa nào xuất hiện từ các cuộc bầu cử sơ bộ tháng 5 này. Bảng xếp hạng ghế thượng viện của CNN có nhiều khả năng lật ngược cho thấy một vài thay đổi trong tháng này, tất cả đều ủng hộ Đảng Cộng hòa. Nhưng các tiểu bang tổ chức bầu cử sơ bộ tháng 5 vẫn giữ nguyên vị trí trong tháng này. Bảng xếp hạng dựa trên dữ liệu báo cáo và gây quỹ và quảng cáo của CNN, cũng như dữ liệu lịch sử về cách các tiểu bang và ứng cử viên đã thực hiện. 1. Pennsylvania đương nhiệm Cộng hòa Pat Toomey nghỉ hưu. Pennsylvania, một bang Biden giành chiến thắng vào năm 2020, vẫn là chỗ ngồi có nhiều khả năng lật đổ nhất, nhưng cuộc bầu cử sơ bộ tháng này sẽ cho chúng ta biết nhiều hơn về sự cạnh tranh của cuộc thi để thành công giải nghệ GOP. St. Pat Toomey có thể diễn ra vào tháng 11. Trump cân nhắc trong lĩnh vực GOP vào đầu tháng 4, ủng hộ bác sĩ phẫu thuật tim người nổi tiếng Mehmet Oz so với cựu giám đốc điều hành quỹ phòng hộ David McCormick. Trong khi Oz đang cố gắng tận dụng sự ủng hộ của cựu Tổng thống, McCormick và các đồng minh của ông đang tranh luận rằng McCormick là người bảo thủ thực sự. Tôi thích Trump, nhưng không phải là lựa chọn thượng viện của ông, cử tri nói trong một quảng cáo gần đây của McCormick. Câu hỏi lớn cho ngày 17 tháng 5 chính là liệu sự chứng thực của Trump có